phân bón NPK 85028 kích thích ra nhiều nụ, phân bón NPK siêu lần kỳ 01, bổ sung số lượng NPK 8512, 8 giúp kích dễ đẻ nhánh, tạo nhiều hoa, công dụng giúp cây ra dễ, đẻ nhiều nhánh, tạo nhiều mầm hoa, kích thích hoa trổ bông đồng loạt, tăng khả năng đậu trái, ngoài ra phân bón NPK không một còn giúp hạ phèn, chống ngộ độc hữu cơ cho cây, hướng dẫn sử dụng cây lương thực lúa, ngô, đậu pha 20 đến 25g cho 16 lít nước, phun một đến 15 ngày mùng một lần ở cây công nghiệp pha 20 làm đến 30 g cho 16 lít nước, phun 1 đến 15 ngày màu một lần ở các loại hoa màu. Cây kiểm pha 20 làm đến 30 g cho 16 lít nước, phun 7 đến 10 ngày màu một lần.